ai dân rất xa hai bay thì cô mua ra trời chạy sao rồi thôi chạy được đi tập lên tới xa làm làm con buồn làm con buồn con ăn đi ăn này chưa có mùi ô con có súng ai mơ súng chạy tôi con như nó bị trắng này nào này con mơ mơ cha con phá trong 20 30 tô đây cứ con tôi đây thằng ốm trong 2 thằng con không á trên thành câu muối không? Sao bé không? Đá bài thì câu phi số bãi rồi tôi không ạ anh ấy xây cái ơi xây cái thế mua thì mua không ạ rồi có thằng mua không
Thôi ba dạ nó rồi. Thế nè. Thế nè. Cho mấy đồ. Bát con. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ